Công ty chúng tôi sản xuất về cái mảng bê tông với những thiết kế hiện đại và bắt mắt, đáp ứng cái thị hiếu của những người tiêu dùng thích cái phong cách mà tối giản. Với nhiều kinh nghiệm, chúng tôi đảm bảo những cái sản phẩm được chứng nhận rõ ràng về chất lượng nguyên liệu với sự cải tiến không ngừng. Nó có thể là cam kết của chúng tôi để trở thành đối tác đáng tin cậy với khách hàng. Previously, the Chinese markets were the most important in terms of production, with an abundance of human resources to meet the needs of business that wanted to produce here. However, when the trade war broke out, price skyrocketed, making it difficult to export and manufacture goods. As the Vietnamese markets developed, so do the opportunity. Cheaper labor result in a lower product price, which is also the best price for the customer. We provide best services, good price and best quality of furniture in worldwide. We are willing to make a long-term commitment of partners who are willing to cooperate for mutual development. We review the consensus and let both parties develop mutual trust by understanding the key factors that affect the partnership. It will be a solid foundation for us when there are difficulties or when the relationship becomes strained during cooperation. qfurniture đã và đang phục vụ những thị trường khó khăn nhất trên thế giới về đồ nội thất bằng bê tông. Bằng những cái nỗ lực không ngừng nghỉ, chúng tôi vẫn đang trên hành trình mở rộng và chinh phục các thị trường khác. Từng bước phát triển trở thành công ty hàng đầu Việt Nam.